Xin chào tất cả cô chú và anh chị và các bạn nha. Thì hôm nay Trung vừa mới nhận được cái máy lọc không khí của vị khách hàng. Lý do tại sao? Lý do đó là khách hàng đem cái máy lọc không khí ra, nội địa máy sáp, xong bắt đầu khách hàng vệ sinh rồi chùi rửa gì đó rồi quên đem vô cắm nhầm điện 220 làm cái bóp. Thì hôm nay Trung quyết định quay một cái video cái cách mà khắc phục sửa chữa khi mà chúng ta cắm nhầm điện bất cứ một cái điều gia dụng nào, vân vân và vân vân. Thì chúng ta sẽ chỉnh sửa bo nó như thế nào để cho nó chạy được nha. Khi mà chúng ta cắm nhầm điện, chúng quay cái máy lọc không khí cho mọi người xem. Chúng chưa tháo luôn nhưng mà chỉ nhận về. Thì đây là một cái máy lọc không khí ha. Thì hiện tại thì khách cắm nhầm điện xong là cắm lại thì nó mất nguồn luôn. Đó, bây giờ Trung sẽ tháo ra đó, và xem cái nó như thế nào ha. Rồi mọi người theo dõi video nha. Rồi khi chúng ta tháo ra thì chúng ta chỉ cần lấy cái này hộc nước ra đầu tiên nha, bỏ vào một bên. Rồi tiếp theo đó là đây là một cái hộc bánh xe, ta rút mặt nó ra. Thì nó ra như thế này nha, rút mặt nó ra ha. Đó, cái bánh nước. Rồi tiếp theo quay về đường sau. Đây chúng ta mở này ra thì cái này họ đã thay rồi, họ đã thay cái nó đồ nhân lắc. Họ thay này ha. Chúng ta rút cái màng lọc đầu tiên là màng lọc ra. Cái này sao vậy? Đáng lý ra là cái này là bỏ bên trong. Thôi vậy lấy anh hai cái. Thì ở đây nó có một mớ ốc. Đây, vòng một mớ ốc thì hôm nay Trung sẽ mở ra cho mọi người xem cái cách mở ra nó như thế nào nha. Đầu tiên thì Trung sẽ dùng một cái khăn để đặt xuống dưới cho nó khỏi bị chày. Ở đây nó còn có những cái con ốc xung quanh đây, thì chúng ta sẽ tháo ra. Ở nhà mọi người có tô vít thì tháo bằng tô vít, còn bây giờ ở đây Trung có máy bắn thì Trung sẽ tháo bằng máy bắn thì nó nhanh hơn. Đôi lúc máy bắn cũng phải dùng tô vít nha, vì nhiều khi nó không có tới. Rồi chúng ta mở được cái mặt kia rồi thì chúng ta mở thêm mấy cái con ốc xung quanh như thế này. Chúng ta bật đứng lên, chúng ta mở cái nắp trước ra ha. Trước thì nó cũng đơn giản thôi. Ở đây nó xem ở dưới chân này nó còn ốc hay không. Ok, không còn ốc. Đó, chúng ta dùng cái lẫy nè, ta mở cái ở đây ra. Đây, chúng ta gậy nhẹ cái là nó ra nha. Rồi ok, lấy được cái nắp ra, nhấc đứng lên. Đó, rồi vậy là đã ra cái nắp này ha. Rồi thì đây thành hai cái máy mà khi mà mình tháo ra được như thế này thì cái bo này là cái bo khiển, thì cái bo chính nó nằm ở đâu? Thì bo chính nó nằm ở đây, thì mình mở cái bo chính này ra coi coi nó như thế nào. Xin đây né lên chỗ khác coi. Ở đây mà cũng học nghề nữa à.
nó muốn học nghề đó mọi người. Lần nào tháo đồ ra hay như thế nào là nó 3-4 con nó bu lại vậy đó. Rồi cái hộp nguồn đây, đây cái hộp nguồn đây ha. Thì hiện tại là đây nó chảy nguồn nè, một cầu chì đứt luôn, đây cầu chì hộp, hai cái cầu chì hộp, không biết là con IC này nó có đứt hay không. Đó, Trung phóng to ra cho người xem ha, thấy không, đây nổ một con chống sét nè, cầu chì hộp, cầu chì hộp. Thì con đây là con IC nguồn cấp trước, để xem Trung kiểm tra coi, Trung tháo ra Trung kiểm tra xem nó có chết con IC hay không, hay như thế nào. Đó. Rồi mọi người theo dõi tiếp ha. Đây, đầu tiên thì Trung sẽ rút cái dây quạt này ra, bỏ cái quạt qua một bên, đặt cái dây nguồn Trung rút ra luôn để cho nó thoát lái. Đó. Rồi bây giờ nó rất là, Trung sẽ lấy cái bo ra, đổ tè le hết mọi người. Thì trong cái công việc thì Trung thấy Trung làm được cái gì thì Trung sẽ quay cho cô chú anh chị và các bạn xem. Đây. Đó. Đây là một cái bo. Đó. Rồi, thấy ha. Cầu chì này là cầu chì nhiêu 2A, đổ bút sụp luôn, 2.5A. Rồi Trung sẽ tiến hành đo cái này. Rồi đầu tiên chúng ta sẽ dùng một cái đồng hồ VOM ha, để đo xác định coi chân đứt hay không. Ở đây đó, ok chưa. Ồ, khi mà hết quá để xem nhân vừa coi nó có vượt quá chỉ định hay không. Lên xíu lên cho bằng kim ha. Rồi chúng ta sẽ đo thăng thông nha. Thì ở đây á mình sẽ thấy được rằng là cái con chống sét này nó nổ rồi. Đây là cái cụm lọc nhiễu nè. Rồi đầu tiên là bị nguồn, cầu chì đây 2A đứt luôn. Và mình đây còn một cái con cầu chì màu đen đen nữa nè. Đây, con cầu chì hộp ha. Cầu chì hộp này là 0.63A. Bây giờ mình sẽ đầu tiên trước khi đo thì bây giờ đã có một cái phương án như thế này, làm điện tử hay như thế nào thì trước khi đo thì mình luôn luôn bây giờ tìm đem ra mình đâu rồi thì mình sẽ cắm mỏ hàng vô trước ha. Đó, mình sẽ cắm mỏ hàng vô trước, làm gì thì làm. Trước khi đo thì mình sẽ chấm sơ những cái mối chì xung quanh để làm gì, để cho mình thao tác cho nó rất là dễ đo ha, để xác định đo cái còn hay không còn. Đó, mình sẽ chấm chì hết chỗ này. Mình thêm miếng chì vô nha. Đo nó dễ hơn đó mọi người. Chấm hết chưa. Đó, nguồn AC nè, đo cho nó dễ. Rồi. Đây là con chống sét nè, 110 ha. Chút xíu rồi mình sẽ thay từ từ, mình đi luôn từ từ. Mình sẽ chấm hàng trước cái đã. Ông tụ kẹo nè. Mình biết cái gì mình chia sẻ cái đó nha.
Đó. Về cái sửa chữa ba cái đồ điện tử, máy lọc không khí vân vân, đồ điện gia dụng trong nhà thì có thể ai cũng biết ha, nhưng mà có một số bạn thì không biết. Bây giờ con đi ốt cầu đây thì mình cũng sẽ chấm luôn để mà mình đo xem nó có chết diốt cầu hay không nữa. Cái này diốt cầu là nắng dòng ha, từ xoay chiều qua một chiều. Ai mà xem qua cái kênh của Quang Trung ha, đó, mà thấy bổ ích cho cái kiến thức của chúng ta, hãy subscribe, đăng ký, ủng hộ cái kênh cho Quang Trung nha. Rồi, mình ra coi mình kiểm tra cái con tụ này luôn. Con tụ lọc nguồn lớn không? Chà bá luôn. Nó có keo á, cho nên là chúng ta dùng chì chúng ta lướt qua cái keo này để chút xíu nữa chúng ta đo nó dễ dàng hơn. Mấy con tụ này nó giật kinh khủng lắm nha, chúng ta làm xong rồi chúng ta biết xả điện nha, xả là nó giật banh càng luôn á. Rồi chúng ta tiến hành kia đo học trước cái đã, đó kim lên ha. Bây giờ đây nguồn cấp vô nguồn đây nè, nguồn 220, một chân nó đi tới đâu, một chân nó đi qua một cái cầu chì, đây là cái cầu chì nè, còn một chân nó đi qua đây, đây là cái gì, đi qua cục gọn dẻo, đi qua đây, về đâu, về đây, một cái nối dắt qua cây tụ, đi về đây, về đây, cũng qua cụ lọc nhẽo luôn, một chân. Còn đây đây là cái một đường nè, rồi nó đi ngược về đây nè, mọi thầy nhiều người nhìn thấy không, đây là một chân ha, nó đi qua cụ lọc nhẽo, nó lại chân về đây, thì chân này qua cái này là cầu chì nè, thì qua đây thì là một con chân chống xét, ở đây nó có một chân rồi, còn chống quá áp đó, đây cầu chì qua đây, con này nếu như điện nó cao quá thì nó đi qua đây, về đây nó sẽ nổ, nó đứt con cầu chì này luôn, nó để nó bảo vệ cái mặt nguồn sông nha. Bây giờ có một cái phút nữa là con cầu chì ống nó nằm ở đây. Rồi vậy là con cầu chì ống 0,63 ampe đây, con này 0,63 ampe, tức là 630 mA đây đây, nó nằm đây thì nó không chết ha. Nó chỉ đứt con này và đứt con cầu chì này, chúng ta thay con chống sét này vô. Bây giờ Trung sẽ gỡ cái con chống sét này ra. Cái bo của Nhật nhìn nó đã cứng cáp lắm, cũng như bo Trung Quốc. Mình sẽ dùng cái hút chì, mình làm ít cho nên mình cũng không có sắm cái hút chì bự bự được.
Trời, biết cái lỗ luôn, để lâu quá mà. Không phải, hình như là vừa rồi cái thằng này lính mình nó thay cái con tục đó. Trời, đây đang thui ha. Bây giờ mình sẽ tìm một con 110 mình gắn vô. Thì nói chung cũng có sẵn. Mình cứ mua sẵn vậy đó. Đây là con 110. Ở mình mua cái con hết rồi. Thêm. Còn mình còn một con nữa. Cái đồ linh kiện điện tử mình để ở trong này nha. Đây, một con 110. Con 14D 211K. Đó, tức là khi mà vượt được quá 220 thì nó sẽ nổ. Rồi. Sẽ gắn con này, đầu tiên gắn con này vô. Rồi mình sẽ thử nguồn cho các mọi người xem ha. Thử từ từ vậy đó. Nếu mà nó bứt con cầu chì 0,6 thì nó sẽ có thể là đứt con IC1. Rồi con này thì Trung không thấy đứt con cầu chì hộp đó. Đây là cái kèm thần thánh ha. Kèm thần thánh khi mà chúng ta làm những cái linh kiện điện tử bé bé thì chúng ta có thể cầm kèm cắt được nha. Rồi tiếp theo đó là cái cầu chì hộp. Cầu chì hộp bây giờ như thế này, chúng ta sẽ dùng một cái dây điện, một cái sợi dây điện tóc, tại vì nó chỉ có 1.5A thôi, nên chúng ta sẽ dùng cái dây điện tóc đó ra nối qua. Rồi thì Trung vừa mới đi tìm được cái lõi dây điện tí xíu, dây điện mềm tí xíu ha. Trung sẽ hàn cái cầu chì này vô. Nó chỉ có 1.5A mọi người. Nó rất là nhỏ. Mình không có cái cầu chì đó ở đây. Mình dùng bằng cái cọng dây điện bé tí xíu thôi nha. Rồi thì song đó chúng ta làm xong, chúng ta hàn xong rồi, chúng ta không thể quên cái quy trình là rửa bo. Mình rửa bo lại nha, rửa bo lại cho sạch sẽ, coi nó có không chạm cái gì hay không. Mình chà rửa lại. Chúng sẽ đo cho mọi người xem cái dòng điện nó đi vô tới đâu ha. Đó, rồi bây giờ bo nó đẹp rồi ha.
Đó. Bây giờ Trung sẽ đo cái con diode cầu. Thì diode cầu thì đây x nhân 10 nè, mình đo diode cầu coi nó có bị chạm hay không ha. Đây cái nguồn hai cái đây nè, hai cái dấu ngã này là nguồn AC đi vô nha. Giờ mình đo thử. Ui giỡn hoài. Giỡn hoài chết rồi. Ô, bây giờ cộng nè, chân này chân cộng nha, mình đo qua đây, rồi lên ha. Bây giờ mình đổi ngược lại nè, chân mát vô đây này, vô đây rồi. Ok, 50% đó là bây giờ chân trừ nè, đưa vô đây, đo vô đây, vô đây lên. Ok, mình đảo kim lại rồi, không lên, có nghĩa là con này còn sống ha. Đó, con này còn sống nha mọi người. Rồi chúng ta tiến hành cắm điện thử coi xem sao ha. Rồi bỏ đồng hồ qua một bên nè. Giờ chúng ta không nên phải cắm điện 110 nha, vì khách sẽ xài qua cái biến ở bên ngoài đó, chứ họ đã có biến rồi, còn không chứ Trung sẽ gắn một cái cục biến ở bên trong này luôn đó. Nhưng mà khách nó có cục biến bên ngoài rồi nên mình chỉ sửa thôi. Rồi mình thử nguồn coi nó có lên nguồn hay không ha. 110 đâu, 110 đâu. Nó sẽ báo lỗi Trung không có cắm đầy đủ nha. Rồi. Rồi xong. Đấy. Lên này ha. Ok. Được chưa? Rồi, vậy là đã xong một cái sản phẩm, một cái món mà khách hàng đã cắm lộn điện. Các bạn thấy dễ không? Mọi người thấy dễ không? Quá dễ luôn đúng không? Mọi người xem hết cái video này mọi người chắc chắn sẽ làm được. C1 mình chưa có gắn cái cảm biến vô nha. Rồi ok, bây giờ mình rút điện, mình ráp đầy đủ vô cho mọi người xem. Ok. Rồi thì cái quá trình mình đã ráp hoàn chỉnh lại xong rồi ha. Rồi bây giờ mình chỉ cắm điện luôn rồi. Cắm điện 110 bên kia ha. Rồi giờ mình tiến hành mở nguồn. Yeah. Đó, thì mình đã cắm điện xong rồi, cũng hết báo lỗi rồi. Thì đây, đó là hình cành đào tắt ha. Nắp đóng. Đấy chưa? Mở lên. Đi ông đàng hoàng. Rồi. Vậy là cái quá trình mình sửa cái máy sáp khi cắm lộn điện đã xong. Rồi, anh chị em nào thấy bổ ích thì cứ ủng hộ cái kênh cho Quang Trung nha. Có thắc mắc gì thì các anh cô chú anh chị và các bạn comment bên dưới để Quang Trung có dịp sẽ làm clip cho anh chị xem. Rồi, xin chào mọi người nha.